Xin chào quý vị và các bạn. Đây là câu chuyện của anh Quang, từng là một bác sĩ được kính trọng tại Sài Gòn, có cuộc sống ổn định và danh tiếng. Nhưng khi sang Mỹ, cuộc đời anh rẽ sang một hướng hoàn toàn khác. Từ ánh hào quang bước vào gian nan, từ tự hào rồi thất vọng khi sang Mỹ. Đây là hành trình đầy cảm xúc, những mất mát, hy sinh và cả sự hồi sinh. Và rồi sau bao năm tha hương, anh trở lại Việt Nam để đối diện với chính mình. Câu chuyện này là trải nghiệm cá nhân của anh, người từng được gọi là bác sĩ Quang và không đại diện cho tất cả người Việt tại Mỹ. Mời quý vị lắng nghe câu chuyện đầy cảm xúc này. Tôi gặp anh Quang lần đầu tại tiệm 7-Eleven, một tiệm bán đồ ăn nhanh, tiểu bang Virginia. Lúc đó thì tôi làm ca đêm. Tôi không biết gì về anh, chỉ thấy một người đàn ông khoảng chừng 30 mấy tuổi, trầm lặng, luôn đến đúng giờ, làm việc cẩn thận, không bao giờ than phiền. Đến vài ngày sau, khi tình cờ ăn tối trong một cái kho hàng phía sau chung với anh mới từ từ kể cho tôi nghe một đoạn đời mà có lẽ đến tận bây giờ anh vẫn chưa hết bàng hoàng. Anh Quang sang Mỹ vào năm 1991, không phải sang đây cùng vợ con mà là anh đi sau. Vợ anh là con gái của một gia đình khá giả, chủ tiệm vàng lớn ở quận 5. Ngày đó khi mới cưới, anh là bác sĩ nội trú đang thực tập, còn chị là tiểu thư con nhà giàu, chưa từng nếm mùi thiếu thốn. Cuộc hôn nhân của họ là kết quả của sự chấp thuận từ hai bên gia đình, nhưng cũng là một sự chênh lệch âm thầm về địa vị và cách nhìn nhận cuộc sống. Chị cùng hai đứa con nhỏ sang Mỹ định cư theo diện đoàn tụ. Anh ở lại Việt Nam vì công việc và hy vọng sớm ổn định và trau dồi cái tay nghề. Khi ấy, anh đã ra trường và bắt đầu làm tại một bệnh viện lớn ở Sài Gòn. Mỗi ngày anh mặc áo blues trắng đi qua hàng dài bệnh nhân chờ khám. Mỗi bước chân là một niềm tự hào, là niềm tin rằng rồi đây anh sẽ là trụ cột vững vàng để bảo vệ vợ con mình ở Mỹ. Máy bay rời sân bay Tân Sơn Nhất vào một buổi chiều lặng gió. Anh Quang ngồi cạnh cửa sổ, nhìn bầu trời Sài Gòn lần cuối qua lớp kính đục mờ. Thành phố phía dưới xa dần, thu nhỏ lại như một ký ức vừa kịp đóng lại. Anh không ngủ suốt chặng đường dài, mắt mở trân trân mà đầu óc cứ quay cuồng với hàng ngàn câu hỏi. Qua Mỹ rồi, đời mình sẽ ra sao? Anh đã có một sự nghiệp ổn định, là bác sĩ nội khoa tại một bệnh viện lớn ở Sài Gòn. Đồng nghiệp kính trọng, bệnh nhân quý mến, thu nhập đủ sống thoải mái. Cái tên bác sĩ Quang từng khiến mẹ anh nở mày nở mặt với hàng xóm. Giờ đây, anh bỏ lại tất cả chỉ vì vợ và hai đứa con đã sang Mỹ trước nhiều năm. Chúng cần một người cha, vợ cần một người bạn đời, gia đình cần được đoàn tụ. Nhưng trái tim anh nặng trĩu. Bầu trời bên ngoài máy bay chuyển sang màu xám tro, những đám mây lặng lẽ trôi, như chở theo một phần ký ức của anh suốt 35 năm tại quê nhà. Vào đầu những năm 90, không có mạng Internet, anh không hiểu nước Mỹ là gì, chỉ nghe loáng thoáng từ gia đình bên vợ thôi. Anh khẽ nhắm mắt lại, thở dài, không biết phía trước tương lai là gì. Anh kể với tôi bằng giọng chậm rãi. Cảm giác đầu tiên khi đến Mỹ không phải là háo hức, mà là bỡ ngỡ. Tôi như một con nai tơ ngơ ngác giữa một thế giới hoàn toàn xa lạ. Mọi thứ đều mới lạ. Trong khi đó, vợ anh, người đã ở Mỹ gần 6 năm, đã quen với cuộc sống này, quen cách nói chuyện, cách suy nghĩ của người Mỹ, quen luôn cả cái cảm giác là người phụ nữ độc lập. Còn anh, từ một người từng được bệnh nhân kính trọng, đồng nghiệp nể phục, giờ đây anh đứng giữa nước Mỹ, không có nghề nghiệp, không ai biết anh từng là ai. Công việc đầu tiên anh tìm được là rửa chén cho một nhà hàng người Hoa nằm ở gần khu Seven Corners, tiểu bang Virginia, nơi có khá đông người Á Châu sinh sống. Ngày đầu tiên đi làm, khi bị ông chủ người Hoa lớn tiếng mắng vì rửa chén chậm, anh Quang cảm thấy nghẹn lòng. Lần đầu tiên trong đời, anh phải lắng nghe những lời la mắng thô lỗ đậm chất chợ búa. Cái âm thanh ấy như lạc lõng trong đôi tai anh. Anh không quen cách nói chuyện như vậy, mà anh chỉ quen với những lời nói lịch sự nhẹ nhàng của giới bác sĩ, y tá ở bệnh viện Việt Nam ngày xưa. Anh chỉ biết cúi đầu, dạ dạ vân vân,
mặt đỏ bừng vì xấu hổ, tay run lên trong chậu nước lạnh. Tan ca, anh lặng lẽ đi bộ về nhà. Trời mùa đông, se lạnh, đèn đường vàng úa, từng cơn gió lùa qua áo khiến con người anh co lại. Từng bước trên vỉa hè vắng lặng, anh nghĩ, ước gì mình vẫn còn ở Việt Nam. Tôi thật sự muốn quay về Việt Nam. Mới ngày đầu đi làm ở Mỹ mà bị đối xử như thế này, thì tương lai mình còn gì nữa đâu. Đó là lần đầu tiên anh cảm thấy mình cô đơn tột cùng, như cả thế giới không còn chỗ cho anh. Một bác sĩ từng được kính trọng, giờ chỉ là kẻ xa lạ ở đây. Tôi nghe anh kể mà không dám chen vào một lời nào. Anh bảo, vợ anh thay đổi rất nhiều, mạnh mẽ, độc lập, khác rất nhiều khi còn sống ở Việt Nam. Có thể chị đã quen với việc tự mình lo hết mọi chuyện, quen với cái vai trò người mẹ, người chủ gia đình. Anh đến Mỹ mang theo sự bối rối, lạc hậu, thiếu tự tin, không phải là hình ảnh người đàn ông mà chị trông đợi. Anh buồn lắm và im lặng làm việc nhà, rửa chén, dọn dẹp nhà cửa. Nhưng vợ anh vẫn xem thường anh, xem anh giống như một người đàn ông không xứng đáng với chị. Mỗi tối về, chị ấy cắm cúi vào máy tính, hai đứa con học bài, trò chuyện với mẹ bằng tiếng Anh. Còn anh thì ngồi lặng im ở bàn ăn, không biết bắt đầu câu chuyện từ đâu. Dần dần, giữa họ chỉ còn lại sự im lặng và những cái nhìn không còn ấm áp. Tôi nhớ có lần tôi hỏi anh, làm việc ở đây có mệt lắm không anh? Anh chỉ cười và nói, tôi không mệt bằng cái cảm giác bị chính vợ mình khinh thường. Anh Quang nói, điều đau đớn nhất không phải là việc phải rửa chén, phục vụ như người giúp việc trong nhà, mà là cái cảm giác mình trở thành người thừa trong chính gia đình của mình. Câu nói ấy tôi vẫn nhớ tới bây giờ. Và rồi, một ngày mùa đông lạnh buốt, sau một trận cãi vã lớn, chị ấy nói, mình ly hôn đi. Hai đứa con nhìn anh khóc nức nở, nhưng anh không còn khóc nữa vì giấc mơ Mỹ của anh có lẽ đã tan biến từ lâu. Sau cuộc ly hôn đột ngột, anh Quang dọn ra khỏi nhà, mang theo chỉ vài bộ quần áo, một ít sách vở và giấc mơ vẫn còn dang dở. Anh thuê một cái căn hộ apartment nhỏ, cũ kỹ ở tầng 3, gần cái khu thương mại Eden. Cuộc sống bắt đầu như một chương mới, không có vợ, không tiếng cười trẻ con, chỉ còn tiếng đồng hồ kêu tích tắc mỗi đêm. Vừa đi học, vừa đi làm, không một ngày thảnh thơi. Anh Quang không cho phép mình ngồi đó than thân trách phận. Sau vài tuần ổn định, anh quyết định đăng ký học tại một trường đại học cộng đồng, Community College ở địa phương, học để trở thành Medical Assistant, tức là phụ tá bác sĩ. Anh nói, tôi không còn mơ trở thành bác sĩ nữa, không phải vì tôi bỏ cuộc, mà vì tôi hiểu rõ thời gian không đứng về phía mình. Ở tuổi 35-36, nếu quay lại học ngành y, anh sẽ mất ít nhất 8 đến 10 năm, cộng thêm vài năm thực hành để lấy lại cái bằng cấp tương đương ở Mỹ. Đó là quãng đường quá dài, quá mơ hồ cho một người đã trải qua nhiều vết nứt trong cuộc đời. Anh chọn học Medical Assistant, một ngành vừa thực tế, vừa liên quan đến chuyên môn cũ của mình. Sau một thời gian, tiếng Anh của anh đã khá hơn. Anh không còn làm trong tiệm 7-Eleven nữa. Thay vào đó, anh xin được một công việc bán thời gian tại văn phòng của một bác sĩ người Việt trong vùng. Công việc không nặng nề tay chân, nhưng đòi hỏi sự tỉ mỉ và giao tiếp. Trả lời điện thoại, ghi chép hồ sơ bệnh nhân, hỗ trợ một chút khi cần đo huyết áp hoặc chuẩn bị dụng cụ. Có lần anh nói với tôi có thể nghèo nhưng tôi phải sống có giá trị. Dù vẫn phải vật lộn từng ngày, anh Quang dần lấy lại sự tự tin, không còn những đêm khóc trong bóng tối, không còn cảm giác bị vùi dập bởi số phận. Anh biết mình không còn là bác sĩ, nhưng ít nhất anh đang từng bước tiến về phía trước bằng chính đôi chân, bàn tay và lòng kiên trì của mình. Thời gian trôi nhanh hơn anh tưởng. Sau mấy năm vừa học vừa làm, cuối cùng anh Quang cũng tốt nghiệp đại học. Ngay sau khi tốt nghiệp, nhờ kinh nghiệm đã từng phục vụ trong văn phòng bác sĩ người Việt, cộng thêm sự kiên trì và thái độ điềm đạm, anh được nhận vào làm chính thức tại một bệnh viện khá lớn ở tiểu bang Virginia. Cũng trong khoảng thời gian này, khi mọi thứ dần ổn định, anh quen một người phụ nữ Việt Nam khác. Cô tên là Duyên, nhỏ hơn anh vài tuổi, từng ly hôn, đang sống cùng hai con nhỏ và làm nghề neo trong vùng. Họ gặp nhau trong một buổi tiệc nhỏ do bạn bè giới thiệu. Không kỳ vọng, không hoa mỹ, chỉ là hai con người từng đổ vỡ, từng chạm đáy của sự cô đơn,
rồi tìm được sự bình yên trong ánh mắt của nhau. Sau vài tháng hẹn hò, anh Quang dọn về sống cùng cô và hai đứa con riêng. Không có đám cưới, chỉ là hai người từng đổ vỡ, chọn sống bên nhau vì họ hiểu thế nào là mất mát và trân trọng từng buổi sáng còn được cùng pha cà phê, từng buổi tối cùng ngồi xem chương trình TV bằng tiếng Việt. Hai đứa con của cô Duyên gọi anh là chú Quang với tất cả sự kính trọng. Thời gian trôi qua, anh đã qua Mỹ hơn 30 năm. Quãng đời đó dài bằng cả cuộc đời trưởng thành của anh. Từng là bác sĩ, rồi qua Mỹ đi rửa chén, làm thủ quỹ tại tiệm 7-Eleven, rồi ly hôn, rồi đi học lại, bắt đầu lại với công việc mới và tình yêu muộn màng. Giờ đây, anh về hưu đã được vài năm rồi. Anh kể với tôi, lần đầu trở lại Sài Gòn, cảm xúc trào dâng trong lòng. Mọi thứ đều khác, tòa nhà cao tầng mọc lên san sát, con đường cũ thay đổi, hàng quán xưa đã thay đổi tên. Anh đi dọc những con hẻm từng thuộc lòng như bàn tay, giờ bỗng thấy lạ lẫm. Anh gặp lại vài người bạn cũ thời đại học y khoa, nhưng câu chuyện giữa họ giờ đây đầy khoảng cách. Người nói về đất đai, kẻ bàn chuyện con cháu làm ăn lớn. Có người vẫn quý anh, nhưng cái quý giờ đã nhạt nhòa, không còn mối dây liên kết như trước nữa. Anh nói, tôi cười, họ cười, nhưng mỗi nụ cười đều có một lớp sương mỏng của sự xa cách. Chúng tôi không còn hiểu nhau nữa. Sau 3 tháng sống ở Việt Nam, anh Quang thu xếp hành lý và bay trở lại Mỹ. Không phải vì anh không yêu quê hương Việt Nam, mà vì anh hiểu quê hương ấy đã đổi thay và chính anh cũng đã trở thành một người khác. Tôi không còn là người đàn ông của những năm 90 và quê hương tôi cũng không còn là nơi tôi từng thuộc về. Anh trở lại tiểu bang Virginia. Cuộc đời anh Quang không hào nhoáng nhưng lại đầy đủ những mảng màu chân thực nhất. Thành công, thất bại, cô đơn, tình yêu, tái sinh và cuối cùng là sự chấp nhận. Không còn giấc mơ lớn, không còn hoài bão cao vời. Anh chỉ mong mỗi ngày thức dậy được sống là chính mình, không bị ai khinh thường, không phải chứng minh điều gì và không còn nuối tiếc. Hôm đó, đám cưới con trai út anh Quang diễn ra trong một buổi chiều đẹp trời ở ngoại ô tiểu bang Virginia. Căn nhà vườn thuê để tổ chức tiệc cưới nhỏ xinh, phủ đầy hoa trắng, nến vàng và tiếng cười rộn rã. Ai cũng vui, ai cũng chúc phúc. Và trong đám đông thân thuộc ấy, 4 người đã gặp nhau. Gặp lại người cũ không còn là oan trái, chỉ còn là kỷ niệm. Khi ánh mắt anh Quang và chị Lan chạm nhau, cả hai đều khựng lại một nhịp, không còn trách móc, không còn giận hờn, chỉ là ánh nhìn của hai con người từng cùng nhau đi qua một quãng đời, rồi mỗi người rẽ lối. Chị Lan đi cùng người chồng hiện tại, một người đàn ông gốc Hoa, lịch sự và kín đáo. Anh Quang chủ động bước tới, đưa tay chào người chồng mới của chị. Chào anh, tôi là Quang, ba ruột của chú rể hôm nay. Người kia bắt tay gật đầu. Dạ tôi biết, rất vui được gặp anh. Cuộc gặp ấy ngắn ngủi, đơn giản nhưng đủ cho người ta hiểu rằng sự tử tế là ngôn ngữ chung của những người từng bị tổn thương. Sau buổi tiệc, khi khách khứa đã thưa dần, anh Quang gặp lại chị Lan trong vườn sau nhà. Họ ngồi cạnh nhau bên chiếc ghế dài cuối vườn, lặng lẽ nhìn con trai vừa làm lễ cưới xong đang ôm cô dâu cười rạng rỡ. Bỗng chị Lan quay sang nói với anh. Anh Quang, em xin lỗi vì ngày xưa đã không đủ niềm tin vào anh. Đôi khi em vẫn nghĩ nếu ngày đó em chờ anh lâu hơn một chút, hiểu anh nhiều hơn một chút, thì chắc chắn bây giờ mình đã khác. Chị nói rồi cúi đầu, nước mắt rơi nhẹ xuống. Anh Quang im lặng, không phải vì không biết nói gì, mà vì có những điều lời nói không thể diễn tả được. Một lúc sau, anh nhẹ nhàng đặt tay lên vai chị, giọng trầm ấm. Thương nhau không phải lúc nào cũng đi đến hết cuộc đời, nhưng nếu có thể mỉm cười với nhau sau tất cả, thì mình đã tốt lắm rồi Lan ạ. Chị ngẩng lên nhìn anh, cả hai cùng cười, một nụ cười ướt lệ nhưng bình yên. Chiều xuống chậm, nắng xuyên qua tàn lá như rọi vào ký ức. Trên đường trở về, anh Quang ngồi lái xe chậm rãi qua con đường vắng. Anh nghĩ trong lòng, cuộc đời có những điều không thể sửa nhưng có thể tha thứ. Có những người không thể giữ nhưng họ vẫn mãi trong trái tim mình. Tony cảm ơn quý vị và các bạn đã lắng nghe. Chúc quý vị và các bạn một ngày bình an và hạnh phúc. Xin chào, tạm biệt.